Chào mừng mọi người đến với bài phân tích chuyên sâu ngày hôm nay. Chúng ta sẽ cùng nhau mổ xẻ một chủ đề mà thoạt nghe qua, có lẽ nhiều người sẽ nghĩ ngay đây là một trò đùa hoặc là một mẹo vặt truyền miệng thiếu cơ sở. Nhưng không, thực sự thì đây lại là một trong những phát hiện đột phá và thú vị nhất trong lĩnh vực hóa học thổ nhưỡng hiện đại. Chúng ta đang nói về câu chuyện, tại sao việc kết hợp bột ngọt, vâng, chính xác là cái loại gia vị nêm nếm thức ăn vô cùng quen thuộc trong gian bếp nhà bạn, với phân lân lại có thể tạo ra một sức mạnh khủng khiếp trong việc giải độc đất và giải phóng nguồn dinh dưỡng bị khóa chặt. Nghe có vẻ điên rồ và vô lý phải không? Làm sao một tinh thể gia vị nhỏ bé lại có thể can thiệp vào hệ sinh thái vi mô dưới lòng đất? Nhưng mọi người biết đấy, dưới góc nhìn khắt khe của sinh học và hóa học thổ nhưỡng, sự kết hợp này tạo ra một phản ứng hóa học cực kỳ phức tạp và tinh vi. Nó được xem như một phát minh vĩ đại có tiềm năng cứu sống hàng triệu bộ rễ cây trồng, đặc biệt là trên những nền đất chua phèn bạc màu, nơi mà phân bón truyền thống gần như bị vô hiệu hóa hoàn toàn. Trong phần giải trình ngày hôm nay, chúng ta sẽ đặt tinh thể bột ngọt này lên bàn cân khoa học, bóc trần từng cơ sở phân tử của nó để xem nó tương tác hóa học như thế nào và tại sao cơ chế này lại là chìa khóa tối thượng giúp hệ thống rễ cây hấp thụ lân một cách tối đa nhất có thể. Để thực sự hiểu được giá trị của cơ sở khoa học này, chúng ta hãy thử hình dung một bi kịch vô cùng xót xa mà vô số bà con nhà nông đang phải bất lực đối mặt hàng ngày, hết mùa vụ này qua mùa vụ khác. Hãy tưởng tượng những bao tải phân lần đắt tiền được đổ đầy xuống quanh các gốc sầu riêng đang thời kỳ kiến thiết, những vườn cam xanh hay những cánh đồng lúa bát ngát. Mọi người đều hy vọng cây sẽ bung đọt xanh tốt, nhưng thực tế phũ phàng là gì? Cây đọt thì vẫn nghẹn cứng lại, không thể nào vươn lên được. Khi đào xuống đất, những chiếc rễ non lẽ ra phải trắng muốt thì lại thun đen lại, sần sùi, từ chối phát triển. Trên lá, những chiếc lá già bắt đầu xuất hiện hàng loạt các vệt vàng lốm đốm. Đây chính là dấu hiệu sinh lý điển hình, báo động đỏ của việc cây đang bị thiếu hụt phốt phò trầm trọng. Tiền thì đã rải xuống đất rồi, khối lượng phân bón là khổng lồ, nhưng cây trồng vẫn chết đói ngay trên đống thức ăn. Tại sao lại có nghịch lý đau lòng này? Đó chính là do đặc tính của đất phèn, dẻo quánh, máng đầy độc tính, đã bóp nghẹt hệ thống lồng hút của rễ và khóa chặt hoàn toàn nguồn dinh dưỡng. Liệu chúng ta có đành bó tay đứng nhìn phân bón biến thành những cục đá vô dụng giữa lòng đất? Và liệu một tinh thể gia vị nhỏ bé, rẻ tiền như bột ngọt có thể phá vỡ được lời nguyền hóa học hàng thập kỷ này? Khoa học nói rằng có, và cơ chế của nó thực sự sẽ khiến chúng ta phải kinh ngạc. Để mọi người dễ dàng theo dõi, lộ trình phân tích khoa học của chúng ta hôm nay sẽ đi qua 6 phần chính, bao gồm thứ nhất là bi kịch cố định lân, thứ hai là hóa học của bột ngọt, thứ ba là cơ chế chelat hóa, thứ tư là liên kết phosphamide, thứ năm là kích thích bộ rễ và cuối cùng là phần ứng dụng thực tiễn. Bây giờ, chúng ta sẽ bước ngay vào phần đầu tiên, bi kịch cố định lân, cách mà đất phèn bóp nghẹt rễ cây. Để thấu hiểu mức độ nghiêm trọng của vấn đề, trước tiên chúng ta phải nắm rõ vai trò sinh lý và sinh hóa của phosphor, thứ mà trong nông nghiệp chúng ta thường gọi tắt là lân. Lân không chỉ là một nguyên tố dinh dưỡng đơn thuần, nó là thành phần trung tâm, cốt lõi nhất để tế bào tổng hợp nên phân tử ATP, adenosine triphosphate. Mọi người có thể hiểu ATP giống hệt như những cục pin sinh học, lưu trữ và cung cấp năng lượng cho mọi hoạt động sống của cây. Từ việc hô hấp, phân chia tế bào cho đến việc đâm chồi nảy lộc, tất cả đều tiêu tốn ATP. Không có lân, không có ATP và cây sẽ ngay lập tức rơi vào trạng thái đóng băng sinh trưởng. Trong một môi trường đất trung tính lý tưởng, mọi chuyện rất suôn sẻ. Các ion phốt phát tự do bơi lội trong dung dịch đất và rất dễ dàng được lông hút của rễ cây hút lấy. Nhưng thực tế ở những vùng thổ nhưỡng khắc nghiệt như đồng bằng sông Cửu Long hay những dải đất đỏ Ba Gian chua ở Tây Nguyên, độ pH của đất thường xuyên tụt dốc không phanh xuống dưới ngưỡng 5.5, thậm chí là 4.0. Ở cái môi trường axit cực đoan này, cấu trúc khoáng vật của đất bị phá vỡ, từ đó giải phóng ra một lượng khổng lồ các cation kim loại tự do. Đáng sợ nhất trong số đó chính là ion nhôm hóa trị 3 và ion sắt hóa trị 3. Các ion kim loại nặng này hoạt động như những độc tố, trực tiếp làm thu chột hệ rễ non. Nhưng tệ hại hơn, chúng chính là những kẻ thù hóa học lớn nhất của phân lân. Sự hiện diện dày đặc, thống trị của nhôm và sắt trong dung dịch đất chua chính là khởi nguồn của thảm kịch lãng phí phân bón. Đây là một con số thống kê sẽ khiến bất kỳ ai làm nông nghiệp cũng phải giật mình xót xa. Khi chúng ta rải các loại phân lân hòa tan xuống đất, chẳng hạn như superlân chứa các ion phốt phát mang điện tích âm, chúng ngay lập tức chạm trán với đạo quân ion nhôm và sắt mang điện tích dương đang trực chờ sẵn. Theo nguyên tắc trái dấu hút nhau trong hóa học, một phản ứng xảy ra chớp nhoáng chỉ trong tích tắc, lên tới 80-90% lượng lân dễ tiêu vừa bón xuống sẽ lập tức bị phản ứng, kết tủa lại thành các hợp chất như aluminium phosphate và iron phosphate. Nói một cách dễ hiểu, ở cấp độ phân tử, các hợp chất này cứng như đá. Chúng hoàn toàn không thể hòa tan trong nước, rễ cây không tài nào hút được. Quá trình tàn nhẫn này được giới khoa học gọi là sự cố định lân. Thử làm một phép toán đơn giản. Khi bà con bỏ ra 10 triệu đồng mua phân lân, rải xuống ruộng, thì có tới 8 đến 9 triệu đồng bị đất tịch thu vĩnh viễn chỉ trong vài giờ đồng hồ đầu tiên. Cây trồng chỉ kịp ăn một phần vô cùng ít ỏi, phần còn lại bị khóa chặt, biến thành những khối khoáng vật trơ lì bám chặt vào hạt đất. Một sự lãng phí tài chính và dinh dưỡng khổng lồ. Vậy giải pháp nằm ở đâu? Chúng ta cùng chuyển sang phần thứ hai, hóa học của bột ngọt.
Ngay lúc này, tôi muốn mọi người hãy tạm thời gạt bỏ hoàn toàn hình ảnh của bột ngọt như một thứ gia vị tạo vị umami ngon mọt trên bàn ăn. Dưới góc độ của hóa sinh học phân tử, những tinh thể trắng trong suốt này là một hợp chất hữu cơ mang những đặc tính vật lý và hóa học, có sức mạnh xoay chuyển cả một hệ sinh thái vi mô dưới lòng đất. Tên khoa học đầy đủ của bột ngọt là monosodium glutamate, với công thức hóa học là C5H8NO4Na. Điều gì xảy ra khi tinh thể này được hòa tan vào nước hoặc khi chúng ta rải nó vào một nền đất đang ẩm ướt? Lập tức, một phản ứng phân ly mạnh mẽ diễn ra. Phân tử này vỡ làm hai nửa, một bên là ion natri mang điện dương và bên kia là anion glutamate mang điện âm. Khép lại giai đoạn phân ly này, điều kỳ diệu thực sự sẽ kích hoạt khi anion glutamate rơi tỏm vào môi trường đất chua phèn dồi dào ion H+. Tại đây, nó bắt lấy các proton và chuyển hóa thành axit glutamic. Axit glutamic không phải là một axit thông thường, nó là một axit amin cực kỳ tinh vi. Nếu quan sát dưới kính hiển vi điện tử mô phỏng, cấu trúc phân tử của nó được trang bị những vũ khí hóa học hạng nặng, đó là sự hiện diện của các nhóm chức carboxyl và nhóm amino dọc theo chuỗi carbon. Nhưng nhóm chức mang điện tích âm và các cặp electron chưa liên kết này chính là chìa khóa định mệnh. Nó biến axit glutamic từ một dưỡng chất thông thường thành một cỗ máy săn lùng kim loại siêu hạng. Vậy cỗ máy này hoạt động như thế nào? Chúng ta cùng đi vào phần thứ 3, cơ chế chelet hóa, hay còn gọi là bẫy kim loại độc hại. Có thể nhiều người đã nghe qua từ chelet trong các loại phân bón cao cấp. Thuật ngữ này bắt nguồn từ tiếng Hy Lạp cheli, có nghĩa đen là cái càng cua. Trong hóa học thổ nhưỡng, chelet hóa là một nghệ thuật vây bắt ở cấp độ phân tử. Đó là quá trình mà một phân tử hữu cơ linh hoạt và dài, ở đây chính là axit glutamic mà chúng ta vừa nhắc tới, vươn các nhánh phân tử của nó ra, uốn cong lại và bao bọc lấy một ion kim loại trung tâm tại hai hay nhiều điểm tiếp xúc khác nhau. Nó khóa chặt ion kim loại đó vào bên trong một cấu trúc vòng phức chất cực kỳ kiên cố và bền vững. Hãy tưởng tượng axit glutamic lúc này hoạt động giống hệt như một đội vệ sĩ hạng nặng, được trang bị những vòng càng cua tử tính. Ngay khi được đưa vào môi trường đất chua phèn, nơi mà ion nhôm và sắt đang hoành hành, các vệ sĩ glutamic này lập tức tỏa ra. Chúng chủ động săn lùng các ion kim loại độc hại đang bay tự do. Khi quét trúng mục tiêu, chiếc càng cua sinh học này kẹp chặt lại, cô lập hoàn toàn ion kim loại đó khỏi môi trường xung quanh, khiến chúng bị vô hiệu hóa hoàn toàn về mặt hóa học. Nhưng đến đây, một câu hỏi lớn được đặt ra, tại sao axit glutamic lại thông minh đến mức chỉ nhắm vào những kẻ thù như sắt và nhôm mà lại không bắt nhầm các chất dinh dưỡng có lợi khác của cây? Bản chất nhiệt động lực học của các phản ứng hóa học sẽ cho chúng ta câu trả lời chính xác. Trong bảng số liệu trên màn hình, mọi người sẽ thấy chỉ số log K. Đây là hằng số đo lường mức độ ổn định, hay nói nôm na là đo lường sức mạnh của lực kẹp càng cua. Chỉ số này càng cao thì lực hút tử tính và độ kẹp chặt càng khủng khiếp. Lực liên kết của axit glutamic với ion nhôm cực kỳ cao, lên tới 12.2 và với sắt cũng lên tới 11.7. Đây là một con số khổng lồ trong thế giới hóa học. Trong khi đó, hãy nhìn xuống bên dưới, lực liên kết của nó với các khoáng chất có lợi mà rễ cây rất cần như canxi hay magie lại lẹt đẹt ở mức rất thấp, chỉ khoảng 1.43 và 1.37. Sự chênh lệch một trời một vực này là minh chứng khoa học tuyệt đối, khẳng định rằng glutamic là một tên lửa dẫn đường sinh học, nó chỉ đam mê và có ái lực cực mạnh với các kim loại độc hại hóa trị 3. Nó gần như lờ đi, bỏ qua hoàn toàn các chất dinh dưỡng hóa trị 2, đảm bảo tuyệt đối không tranh giành thức ăn của cây trồng. Để tóm tắt lại, toàn bộ chuỗi sự kiện giải cứu ngoại mục diễn ra trong dung dịch đất được gói gọn qua 3 bước sinh từ sau đây. Bước 1, sự phân ly, khi bột ngọt tan ra, giải phóng hàng tỷ anion glutamate vào đất. Bước 2, trận chiến chelat hóa diễn ra cực kỳ mãnh liệt, hàng tỷ càng cua glutamate này lao vào bẫy gọn và tống giam toàn bộ các ion nhôm và sắt độc hại vào trong những nhà tù phức chất hữu cơ bất khả xâm phạm. Và khi sắt và nhôm đã bị tước hết vũ khí, bị trói chặt và không còn khả năng phản ứng kết tủa nữa, thì bước 3 tuyệt vời nhất sẽ đến, sự giải phóng. Các ion phốt phát từ phân lân ra đây được tự do 100%. Chúng không còn bị ai bắt giữ hay đe dọa, cứ thế nhờ trôi nổi trong dung dịch đất. Nhờ vậy, các cổng vận chuyển phốt phát trên màng tế bào rễ cây có thể dễ dàng mở ra và hút trọn vẹn nguồn lân quý giá này. Một cuộc giải cứu hoàn hảo được đạo diễn bởi hóa sinh. Phần tiếp theo, chúng ta đi sâu vào một phát hiện mới vô cùng thú vị, liên kết phosphamide. Tuy nhiên, phép màu khoa học không chỉ dừng lại ở câu chuyện chelet hóa dưới lòng đất đâu mọi người ạ. Gần đây, các nhà nghiên cứu thổ nhưỡng đã phát hiện ra một cơ chế thứ hai, tinh vi không kém, diễn ra ngay từ cái thời điểm chúng ta dùng xẻng trộn trực tiếp bột ngọt chung với hạt phân lân trước khi đem ra đồng bón. Khi hai thành phần này tiếp xúc vật lý với nhau dưới tác động của độ ẩm tự nhiên, một phản ứng mới được kích hoạt. Nhóm amino mang gốc nitơ của axit glutamic sẽ phản ứng hóa học trực tiếp với nhóm hydroxyo của chính phân tử phốt phát bên trong hạt phân lân. Sự kiện này tạo thành một cầu nối phân tử đặc biệt, giới chuyên môn gọi là liên kết O bằng P trừ N, phosphamide. Hãy hình dung sự kiện này trong không gian 3D. Axit glutamic lúc này đóng vai trò giống như một chiếc áo giáp nano bọc kín mít lấy nguyên tử phosphor ở trung tâm. Lớp khiên không gian này tạo ra một sự cản trở vật lý và hóa học khổng lồ. Nó che chắn, ngăn không cho bất kỳ ion kim loại xấu xí nào trong đất có cơ hội tiếp cận và kết tủa phosphor.
Nó bảo vệ hạt phân lân an toàn tuyệt đối ngay từ trước khi hạt phân này kịp hòa tan hoàn toàn vào dung dịch đất. Và kết quả của lớp áo giáp phân tử OOP-PN này là gì? Các nghiên cứu đối chứng thực địa đã chứng minh bằng số liệu rõ ràng rằng lượng phosphor ở dạng hòa tan dễ tiêu trong đất được duy trì ở mức cao hơn 17% so với việc chỉ giải phân lân thông thường không trộn bột ngọt. Mọi người có thể nghĩ 17% có vẻ không phải là một con số quá lớn, nhưng trong canh tác thực tế, con số 17% này kéo dài hẳn một cửa sổ thời gian khổng lồ để cây trồng thông thả ăn phân. Thay vì lân bị kết tủa và biến mất chỉ trong vòng 24 giờ ngắn ngủi, lớp áo giáp này giúp hạt lân từ từ nhả dinh dưỡng ra trong nhiều tuần lễ liên tiếp. Cơ chế này giống hệt như việc chúng ta chuyển từ loại thuốc tác dụng nhanh dễ bị bay hơi sang một loại phân bón nhả chậm công nghệ cao cực kỳ bền vững, giúp hệ thống rễ non có dư dả thời gian để từ tốn hấp thụ mọi tinh túy. Ở phần thứ 5, chúng ta sẽ nhìn vào bên trong cái cây, kích thích bộ rễ hoạt động. Cho đến lúc này, chúng ta mới chỉ nói về những gì xảy ra bên ngoài môi trường đất. Thế nhưng, khi lượng lân dồi dào, cùng với các phân tử axit glutamic tiến sâu vào bên trong cơ thể thực vật qua màng lông hốt, một chuỗi phản ứng sinh lý bùng nổ sẽ diễn ra. Bên trong tế bào thực vật, axit glutamic không chỉ là dinh dưỡng, nó đóng vai trò như một phân tử tín hiệu nội bào cực kỳ quyền lực. Nó hoạt động như một vị nhạc trưởng, truyền tín hiệu ra lệnh cho cây trồng định hình lại toàn bộ cấu trúc rễ. Nó thúc đẩy việc đâm các rễ bên và lông hút một cách mãnh liệt, làm mở rộng diện tích bề mặt tiếp xúc của rễ lên một cách chóng mặt, từ đó tăng cường khả năng hút nước và khoáng chất. Chưa dừng lại ở đó, nó kích thích vùng rễ tiết ra một loại enzyme tên là alkali phosphatase, viết tắt là ALP, tăng vọt lên tới 21%. Enzyme ALP này hoạt động giống như một chiếc kéo sinh học siêu nhỏ. Khi được tiết vào đất, nó sẽ đi cắt đứt các liên kết của các hợp chất lân hữu cơ khó tiêu vốn đã tồn tại sẵn trong đất từ lâu, biến chúng thành lân vô cơ dễ tiêu cho cây ăn. Đồng thời, nguồn carbon dồi dào từ bột ngọt khi phân hủy lại trở thành một đại tiệc thịnh soạn cho hệ vi sinh vật bản địa. Dữ liệu cho thấy nó làm tăng tới 23% sự đa dạng của các vi khuẩn mang gen 4D. Đây chính là những binh đoàn vi sinh vật chuyên gia có nhiệm vụ cày xới và giải phóng lân trong đất mùn. Những lý thuyết hóa sinh này hoàn toàn không nằm trên giấy. Dữ liệu thực nghiệm lâm sàng trên cây ngô đã cho ra một kết quả thực sự bùng nổ. Ở lô thử nghiệm được phun vào tưới dung dịch bột ngọt nồng độ 10%, thì đem so sánh với lô đối chứng canh tác truyền thống không sử dụng bột ngọt, chiều cao của cây ngô đã tăng vọt lên gấp 3.1 lần. Đây là một mức tăng trưởng khủng khiếp, không chỉ phát triển về chiều cao, sự cộng hưởng hoàn hảo giữa lượng lân dồi dào và tín hiệu sinh trưởng từ glutamate, còn làm đường kính thân cây phình to gấp 2.6 lần và chiều dài bản lá tăng lên 2.7 lần. Dữ liệu toán học thực tế này chứng minh một cách không thể chối cãi về ưu thế vượt trội của việc cung cấp axit glutamic cho bộ rễ. Nó giống như việc chúng ta kích hoạt cỗ máy sinh trưởng của cây hoạt động ở mức công suất tối đa nhất, biến một mầm cây yếu ớt trên đất phèn thành một cỗ máy tạo sinh khối khổng lồ và vô cùng khỏe mạnh. Cuối cùng, lý thuyết phải đi đôi với thực hành. Phần 6. Ứng dụng thực tiễn cho bà con nông dân. Vậy chúng ta phải áp dụng kiến thức này vào vườn tược của mình như thế nào cho đúng chuẩn khoa học? Tùy thuộc vào quy mô và đối tượng cây trồng, chúng ta sẽ có các tỷ lệ vàng khác nhau. Đối với các loại cây trồng diện rộng, canh tác hàng loạt như lúa hay ngô, trên đất phèn, phương pháp kinh tế và tối ưu nhất là trộn trực tiếp bột ngọt khô vào hạt phân lân. Cách làm rất đơn giản, mọi người chỉ cần lấy khoảng 0,2% đến 1% khối lượng bột ngọt, trộn thật đều với phân lân trước khi đem rải. Tính nhẩm ra thì mất khoảng từ 2 đến tối đa 10 gram bột ngọt cho mỗi 1 kg phân lân. Nếu bà con muốn tưới thuốc trực tiếp để giải cứu gấp cho vườn ngô hoặc rau màu đang có dấu hiệu vàng lá thiếu lân, việc sử dụng dung dịch bột ngọt pha với nước ở nồng độ 10%, rồi tưới đẫm vùng rễ sẽ mang lại một cú hích sinh trưởng phục hồi cực nhanh chóng. Còn đối với các loại cây nhạy cảm, có giá trị kinh tế cao và đòi hỏi sự tỉ mỉ như hoa hồng hay phòng lan, sự tinh tế là điều bắt buộc. Ở đây chúng ta chỉ pha cực loãng ở mức 5 gram bột ngọt, tương đương với chỉ khoảng 1 muỗng cà phê gạt ngang cho mỗi 1 lít nước. Dung dịch này dùng để tưới gốc hoặc phun sương nhẹ qua lá sẽ giúp kích mầm và bật rễ non một cách cực kỳ an toàn mà không lo sốc phân. Tuy nhiên, khoa học luôn luôn phải đi kèm với sự cẩn trọng và những giới hạn của nó. Điểm mấu chốt, sống còn ở đây là tuyệt đối không được lạm dụng phương pháp này. Mọi người nhớ lại công thức C5H8NO4Na chứ? Chữ Na ở cuối chính là natri, và đây là kẻ thù tiêu mận vô cùng nguy hiểm của cấu trúc đất. Nếu lạm dụng, đất sẽ bị ngộ độc mặn. Do đó, nguyên tắc tối thượng là không bao giờ được bón vượt quá 15 đến 20 gram bột ngọt cho một gốc cây trưởng thành trong một lần bón. Đặc biệt lưu ý đối với cây trồng trong chậu, nơi không gian kín và lượng natri dư thừa không thể tự thoát đi theo nước ngầm. Bắt buộc mọi người phải định kỳ tưới đẫm nước sạch để nước chảy tràn ra đáy chậu nhằm xả trôi muối natri tích tụ. Thật sự đáng kinh ngạc phải không mọi người? Chúng ta vừa cùng nhau chứng kiến một hành trình diệu kỳ, nơi khoa học bóc trần cách mà một tinh thể gia vị nhỏ bé lại có khả năng định hình lại toàn bộ môi trường hóa học khắc nghiệt của đất phèn. Nó đập tan lời nguyền cố đinh lân bấy lâu nay và đánh thức sức mạnh tiềm tàng khủng khiếp của hệ thống rễ cây. Từ một vị trí khiêm tốn trên bàn ăn gia đình, bột ngọt đã hóa thân thành một tấm khiên bảo vệ sinh học, một cỗ máy Chelex siêu việt dưới lòng đất. Câu chuyện này minh chứng cho một chân lý: việc thấu hiểu và ứng dụng linh hoạt các phản ứng hóa học tự nhiên chính là chiếc chìa khóa vạn năng để mở ra một nền canh tác thông minh, tiết kiệm và bền vững. Và ai biết được,
Liệu còn có những siêu bách khoa toàn thư nào khác đang lặng lẽ ẩn mình ngay trong chính gian bếp của mỗi gia đình chúng ta, chỉ chờ đợi khoa học đến và khám phá? Cảm ơn mọi người đã đồng hành cùng bài phân tích này. Hẹn gặp lại trong những chủ đề thú vị tiếp theo.